Xuân mới đã về, B&T Insurance và BT Pharmacy xin kính chúc quý khách đăng cho đầy hạnh phúc, gói cho trọn lộc tài, giữ cho mãi an khang, thắt cho chặt phú quý, cùng nhau chúc như ý, hứng cho trọn giàu sang, một năm mới bình an, cả nhà đời sung túc và đặc biệt sẽ còn sung túc hơn nữa khi đến với B&T Insurance và BT Pharmacy để nhận bao lì xì may mắn. Chúc mừng năm mới!